Các anh chị ơi, dạo này mình suy nghĩ nhiều lắm. Làm cha mẹ mỗi ngày cứ tất bật lo cho con cơm, áo, học hành đủ thứ. Nhưng rồi có lúc mình tự hỏi, nếu một ngày thế giới lại biến động, mình đã thực sự chuẩn bị được gì cho con chưa? Có những lúc mình thấy chạnh lòng vì nhận ra gia đình mình vẫn còn lệ thuộc quá nhiều vào siêu thị, vào tiền bạc, vào bệnh viện, vào mọi thứ ở bên ngoài. Và mình sợ nếu những thứ đó bỗng ngưng lại, liệu con của mình, gia đình của mình có bị cuốn theo không? Liệu mình có đủ bình tĩnh để chủ động che chở cho gia đình mình, con cái của mình không? Tình cờ mình đọc được một bài viết dặn vào mình, không phải để dọa nạt hay gieo sợ hãi, mà như nhắc khẽ gia đình mình đang lệ thuộc vào điều gì và mình đã tự chủ được tới đâu. Nên hôm nay mình xin đọc lại bài viết này như một lời chia sẻ giữa những người làm cha làm mẹ với nhau, nghe để suy ngẫm. Cái gì thấy hợp thì giữ lại, chưa hợp thì cứ nhẹ nhàng bỏ qua. Điều mình mong chỉ là mỗi gia đình chúng ta sống chậm hơn một chút, gần thiên nhiên hơn một chút, tự chủ hơn một chút. Để dù chuyện gì có xảy ra, con của mình, gia đình của mình vẫn có một nơi để bình an lớn lên. Bài viết này mình thấy để chữ sưu tầm, thành ra mình không biết tác giả thực sự của bài viết này là ai, cho nên mình không nêu ra được cái tên ở đây. Mình xin phép đọc, chúng ta cùng lắng nghe nha. Nếu như đại dịch một lần nữa ghé thăm thì sẽ là một bài kiểm tra sâu sắc ai đang thực sự sống và ai chỉ là một bánh răng trong guồng quay. Đại dịch sẽ không đánh gục bạn, chỉ có sự lệ thuộc mới làm được điều đó cho kế hoạch của bạn. Y tế, giáo dục, tài chính, thực phẩm, năng lượng, bạn đã tự chủ được đến đâu rồi? Không cần tiên tri hay dự đoán, chỉ cần nhìn những gì đang xảy ra. Thẻ căn cước tích hợp, tiền kỹ thuật số, tài khoản ngân hàng nhận dạng khuôn mặt, định danh điện tử, vân vân, mọi thứ đang được chuẩn hóa để một ngày nào đó chỉ một nút bấm là bạn bị khóa khỏi cuộc sống. Và cái cớ dễ dàng nhất để biện minh cho sự kiểm soát đó là một đại dịch mới như kế hoạch mà bọn Satan đang chọn ngày khởi phát. Nếu như nó đến, đó không phải là ngày tận thế, nó sẽ là bài kiểm tra xem bạn đã rời hệ thống được bao xa. Bạn còn lệ thuộc vào nó đến mức nào để được sống tiếp. Nếu bạn hoảng hốt vì sợ không có thực phẩm, tức là bạn còn lệ thuộc vào hệ thống siêu thị. Nếu bạn run sợ vì tài khoản ngân hàng có thể bị khóa, tức là bạn còn lệ thuộc vào dòng tiền điện tử. Nếu bạn bối rối vì con cái không được đến trường, tức là bạn còn tin rằng trường học mới là nơi duy nhất dạy con bạn nên người. Nếu bạn phải tiêm để được đi lại, làm việc, mua bán, tức là bạn đã trao chìa khóa thân thể mình cho hệ thống. Nếu bạn cuống cuồng vì con ốm nhưng không thể đến bệnh viện, là bạn còn tin chỉ có hệ thống y tế mới mang lại sức khỏe. Nếu điện nước bị cắt, bạn có chuẩn bị trước điện năng lượng mặt trời, nước giếng, bếp củi. Nếu mọi quyền sống bị siết chặt, bạn có còn giữ được sự tự do trong tâm trí? Chúng ta không thể chặn cơn sóng, nhưng có thể học bơi hoặc rời bãi biển trước khi nó ập đến. Hãy xem thời gian còn lại là một giai đoạn chuẩn bị. Để chuẩn bị tốt thì mình phải nhận diện được ma trận. Thế lực ngầm không phải lúc nào cũng hiện hình trong những bộ vest đen, những hội kín hay kế hoạch to lớn. Đôi khi nó hiện hữu ngay trong thói quen của bạn hàng ngày, như ưa thích sự tiện lợi, mì ăn liền chẳng hạn, trong chiếc tivi bật sẵn từ sáng đến đêm, trong bữa ăn làm từ thực phẩm mà bạn chẳng rõ nguồn gốc, quy trình, cách vận chuyển và cách bảo quản trước khi đến tay người tiêu dùng. Trong chương trình học mà con bạn thuộc lòng nhưng chưa từng hiểu vì sao phải học điều đó. Trong những viên thuốc đau đầu, sổ mũi mà bạn mua khi tiện đường tạt ngang nhà thuốc. Ma trận tinh vi nhất không phải là xiềng xích ngoài đời, mà là xiềng xích trong tâm trí. Thế nên muốn thoát ra không phải là phá, mà bạn cũng chẳng thể nào phá được, mà là trở về. Trồng một luống rau không phải chỉ để ăn sạch, mà để nhớ rằng sự sống không nằm trong siêu thị. Tắt tivi không phải để lấp bằng im lặng, mà để nghe lại tiếng chim hót, tiếng lá rơi và cả tiếng lòng mình. Dạy con bạn ở nhà không phải vì chống đối, mà vì bạn muốn chúng được lớn lên như một con người, chứ không phải là sản phẩm được rập khuôn. Một nắm lá, vài củ tỏi, củ gừng, hay chỉ là cào dầu, xoa mặt, sấy ấm sống lưng cũng giúp bạn khỏi bệnh để thấy sự kỳ diệu của cơ thể tự chữa lành. Bạn trở thành một kẻ nổi loạn, không phải vì bạn chống lại thế giới này, mà vì bạn không còn để nó lập trình bạn nữa. Một cách rất lặng lẽ, bạn tháo rời những mắt xích của ma trận, từng cái một, không ai hay biết, nhưng cả một thế giới đang thay đổi. Từ khu vườn nhỏ của bạn,
từ tâm trí tự do của bạn, từ đứa trẻ bạn nuôi dạy bằng tình yêu và sự tỉnh thức, từ cơ thể trong sạch lành mạnh, không chỉ lành mạnh từ nguồn thực phẩm nạp vào, mà lành mạnh ngay cả nguồn thông tin bạn đưa vào đầu. Hiện giờ thì gia đình mình vẫn đang sống giữa thành phố, nhà cửa thì không được rộng, mọi thứ lúc nào cũng vội vàng. Trong lòng thì mình vẫn luôn khao khát một ngày nào đó được đưa gia đình về một vùng quê yên bình hơn để sống, có vườn rau nhỏ, có khoảng trời riêng cho con chạy nhảy. Nhưng chồng mình thì suy nghĩ khác, công việc của anh đang ổn định ở đây và mình tôn trọng điều đó. Thế nên có lẽ mình cần phải chờ thêm, chờ đủ duyên, đủ điều kiện để ước mơ đó có thể trở thành sự thật. Dù vậy, mình vẫn đang cố gắng học cách sống chủ động hơn một chút, giản dị hơn một chút, ngay chính nơi mà mình đang sống. Thì mình coi như đã đi gần hơn tới cuộc sống mà mình mong. Và mình cũng hy vọng là biết đâu qua bài viết hôm nay, gia đình nào đó đang đủ duyên, đủ điều kiện sẽ bắt đầu lên kế hoạch cho mình một cuộc sống chủ động hơn, tự do hơn và bình an hơn cho con cái. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe cùng mình.